là một số lệnh liên quan backup nha. Đây, để backup lại cái database thì mình sẽ gõ cái lệnh là MySQL admin -u user root ha, variable ref data-dir. Rồi mình coi thử là nó có thuộc data-dir chưa ha. Lệnh này là nó chỉ mới show cái thư mục bên trong cái MySQL ra là nó MySQL mình nó nằm ở đâu thôi, tức là mình tìm coi cái thư mục chứa MySQL mình nằm ở đâu ha. Mình gõ lên này nha. Rồi gõ lên này. Rồi thì mình thấy á, là cái thư mục data-dir là thư mục chứa database của MySQL á, là mặc định nó sẽ nằm trong file lib MySQL, phải không? Rồi. Rồi ở đây nó có cái lệnh là df ha. Df là và lib MySQL là để mình tìm coi là cái thư mục này á nó nằm trên cái phân vùng nào, trên cái ổ đĩa nào, phải không? Thì nếu mình coi thì mình thấy là ở đây ví dụ người ta coi thì người ta thấy là cái thư mục MySQL này nó đang nằm trong device SD3 ha. Đó, và nó đã sử dụng bao nhiêu phần trăm. Dĩ nhiên là có thể là cái ổ đĩa mình nó khác, phân vùng nó khác tùy theo cái đĩa của mình thôi. Thì cái này mình trước khi backup mình coi thử ha. df xuyệt qua lib MySQL. Rồi thì mình thấy là cái thằng này nó lại nằm ở đâu? Nó đang nằm trong cái device mapper ha, real server root, tức là nó cái database của mình nó đang nằm trong cái device mapper real server root, server 1 root ha. Rồi bây giờ mình nó có một số lệnh như là nó yêu cầu mình đây là mình gõ là root table with read log, phải không? Phải không? Dĩ nhiên đăng nhập vô quyền root rồi sau đó là đánh cái lệnh này ha, gỡ bỏ cái log, tức là nói chung là những cái table nào mà nó còn đang đọc thì nó gỡ bỏ cái log để mình có thể chạy backup được thôi ha. Thì mình phải đăng nhập vô rồi mình chạy, thì mình login vô rồi mình chạy cái lệnh này thôi. Rồi đầu tiên là mình login vô ha, login vô. Rồi sau khi login xong thì nó yêu cầu mình đánh cái lệnh root table with read log ha. Rồi chắc là phải thoát ra cái mod bên ngoài mình mới đâm được nha bạn. Cái này mình đứng trong database cũng được ha, mình thoát ra ngoài rồi mình mới đâm nha. Rồi nó kêu nhập password vô là được rồi đó. Rồi bây giờ kiểm tra thử coi trong root nó có cái file database này chưa. Rồi nó có file dump này là nó ra rồi đó ha. Coi thử coi nó có dung lượng không nha. Nó có dung lượng không? Rồi thì file dump này có dung lượng được rồi ha. Có được cái số byte về là đúng là 20 mấy là đúng rồi nè. Rồi vậy là cái lệnh dump ra của mình là vậy ha. Dump có nghĩa là mình phải có cú pháp là cụ thể là mình dump cái database video, phải không? Và chỗ này cũng có thông số trừ giờ database ha. Dump thì mũi tên đi ra ha, mũi tên đi ra thì mình backup lại toàn bộ dữ liệu trong cái data video này, nó vô thành cái file video db.dump, đúng không? Rồi nhưng mà phải đứng ở cái mod dấu rào nha, tức là mình phải thoát ra khỏi cái thằng MySQL rồi mình mới dump được ha. Rồi còn để restore database thì cú pháp của mình nó sẽ là cái mũi tên này ha. Cú pháp phục hồi database của mình thì chỗ này database của mình nhập vô thì mình sẽ nhập vô lại video lại nha. Rồi tức là mình lấy cái database dump này nãy mình bỏ vô lại thôi. Cái database của mình nãy tên là video.dump không, đó là cú pháp nha.
video.dum, lấy video.dum trong root nhập lại vô cái database video lại ha. Cái này nhập vô lại có nghĩa là tất cả các mẫu tin mà backup trong cái video này nó đè vô lại cái dữ liệu trong cái database video này thôi. Rồi chạy thử. Không có root video. Hồi nãy mình có root video không? Trừ là root. À mình lấy là video trừ db ha. Video trừ db. Cái file của mình phải là video trừ db nha. Rồi nhập lại cái file video trừ db.dum này vô video lại. Rồi password. Rồi ok, đó nó phục hồi lại cho mình phải không? Nó đâm lại cho mình. Đâm complete phải không? Vậy toàn bộ cái thông tin đâm này nó sẽ tạo lại bên trong cái bảng table của mình ha. Rồi nó đã có đâm lại đây cho mình ha. Đây là database video của mình, nó hiện lại ha. Tất cả những cái thông tin sau khi nó đâm xong mình cũng nên kiểm tra lại dữ liệu coi nó có không phải không? Kiểm tra lại dữ liệu coi nó còn không. Sau khi đâm xong mình log vô lại kiểm tra lại coi nó còn dữ liệu ha. Nếu nó còn dữ liệu là ok. Ta nhập vô kiểm tra lại coi còn không. View video. Let's sound. Run video. Rồi nó còn lại 4 mẫu tin là đúng ha. Tại nãy mình xóa hết cái mẫu tin số 5 rồi. Thì dữ liệu nó còn nguyên si là đúng không? Mình backup lại được rồi mình đâm lại được ha. Rồi thì nói chung là khi mình quản trị database thì những thao tác cơ bản như là backup, restore đó là mình phải biết cái lệnh để mình làm ha. Để nhiều khi mình có sự cố gì đó về máy chủ database thì mình phải phục hồi dữ liệu lại được cho công ty của người ta phải không? Thì những lệnh này nó từ đó nó cũng dễ, nó có syntax là mình cứ nhưng mình phải nhớ là mình có cái lệnh đó không? Mình làm